là ngày cưới của Út thì con chúc Út có một tình yêu bền chặt, luôn vui vẻ và hạnh phúc như lúc mới yêu. Chúc em gái luôn hạnh phúc, sớm sanh quý tử. Hôm nay là ngày vui của em gái. Chúc em theo chồng hả vui vẻ, hạnh phúc và trăm năm đầu bạc và hả sớm có cặp song sinh cả trai lẫn gái. Sau này con cái xung vầy. Hôm nay mình đến để chỉnh, để xin nhập gia để làm cưới cho cô dâu của chú rể Út Chinh và cô Trúc. Tôi đại diện cho gia đình nhà trai xin sang đây để mà xin được làm lễ rước dâu của chú rể Phúc Vinh và cô dâu Thành Dung. Em với chị là chị mừng lắm đó. Chúc hai em hạnh phúc nha. Về nhà trai chúng tôi tính mời và thịnh mời nhà gái đến nhà của chú rể để dự lễ tân hôn. Mai đưa cháu đi về nhà chồng thì cháu nó kính rượu hay gì đó thì ít nhiều cái môi
chúc phúc cho cháu nó về nhà chồng được hạnh phúc. Từ đây sao là hết chữ phần rồi.